Vượt sóng, vượt gió, vượt bão tố. Vượt sóng, vượt gió, vượt bão tố. Đi qua đầy dẫy những biến cố, lệnh cách ly được ban bố dày đặc nhiều tuyến phố. Covid lao tới không ai kịp trở tay, khẩu trang cẩn thận lây bệnh cái là dở ngay. Covid tạm thời ổn thì miền Trung gặp bão lũ, dân tình mất người mất của, nước mắt lau bằng áo cũ. Đói ăn khó khăn tay chẳng lo lắng, một năm ngọt ngào là thứ xa xỉ ta thay vào đó là cay đắng. Kinh tế rơi vào cảnh khó khăn khiến cho nhiều người nhỏ nhằn, các y bác sĩ túc trực ngày đêm nhưng tình hình vẫn khó nhằn. Quan ngại về thực tại, quan ngại về cả tương lai, dịch bệnh suy thoái thiên tai, tinh thần chất đầy sợ hãi. Nhưng phải vượt qua trở ngại để niềm tin quay trở lại, đứng dậy tiếp tục đi để đón nhận điều tích cực, lan tỏa những điều tích cực, đó là giá trị đích thực. Một năm đã đi qua những cánh chim hy vọng được đánh thức. Vượt sóng, vượt gió, vượt bão tố, căng buồm lên chinh phục hành trình đi tới tương lai. Lửa thử vàng, gian nan thử sức, mọi khó khăn chỉ là thách thức. Covid hay đi lung tung giờ đây đã được kiểm soát, anh em vui ca ung dung tự do khi được giải thoát. Thiết lập trạng thái bình thường, thành quả xã hội chung tay, ý chí quyết tâm phòng dịch không gì có thể lung lay. Miền Trung ruột thì yên tâm đã có anh em ở bên này, luôn dõi theo chờ tin vui yêu cầu không kể đêm. Ngày đoàn kết vượt qua tất cả lá lành đùm lá rách, đó là biểu tượng cao đẹp dân tộc Việt Nam đầy khí phách đầy tình thương. Cờ đỏ sao vàng da vàng máu đỏ ông cha ta kiên cường, sẻ chia cùng nhau vượt qua nỗi đau cùng nhìn về phía trước. Nên dù có khó khăn gì thì ta vẫn phải tiếp bước, hiên ngang cao đầu chiến thắng những gian truân. Mong cây lá đông trời nảy lộc khi sang xuân, mọi thứ tốt đẹp trở lại khi sang năm. Covid đã xuống âm ti, bạn bè quốc tế lại sáng thắm, cái đầu bớt băn khoăn còn sống là may mắn. Qua năm 2020, chúc mọi người một năm mới an vui, cùng để ăn những tiếng cười sống trong tình yêu tuyệt vời. Chỉ mong năm sau đi qua an nhiên, không có bao tố phía trước, một năm bao khát khao. Phải vui, hey. 2021, hey. Anh em xa xui, hey. Em xa xui. 2021, hey. Cuộc sống này phải vui, hey. 2021, hey. Anh em xa xui, hey. Vượt sóng, vượt gió, vượt bão tố. Năm 2021 sẽ không giống như năm 2020, lau khô những giọt nước mắt đem lại những nụ cười. Vượt sóng,